Ghế massage Coil, dòng ghế massage được tin dùng nhất trong thời gian vừa qua. Ghế được sản xuất và lắp ráp tại Nhật Bản. Ghế được trang bị con lăn, chế tác từ cao su mềm, khi massage không gây cảm giác đau, khó chịu phần lưng. Con lăn phủ toàn phần lưng, giúp đem lại cảm giác dễ chịu khi massage. Ghế massage lưng, chân, tay, cổ, vai với hệ thống máy tính bảng, dễ sử dụng và có kèm theo tiếng Việt. Ghế giá 11.000 đô la, nay sale còn 6.000 đô la. Hỗ trợ trả góp không tiền lời. Free shipping và lắp ráp 48 tiểu bang.